Tôi muốn một ly whisky để rửa sạch tấm bụi đường mòn và giữ cho giọng hát của tôi trong trẻo. Whisky không hợp pháp. Đây là vùng đất cằn cỗi. Bọn họ đang uống gì vậy? Whisky. Họ ngoài vòng pháp luật. Ồ, cha đừng để bộ đồ trắng và thái độ dễ chịu của tôi đánh lừa các người. Tôi từng được biết đến là người vi phạm pháp luật, và không phải là một vài luật lệ của đấng toàn năng. Anh không phải người vòng pháp luật, và bọn ta không uống với những kẻ già vẻ. Thưa ông, có lẽ ông không khá hơn một người mà ông đang đánh giá đâu. Dựa vào một vài điểm như vậy, tôi muốn nói rằng ông có thể cạo râu đi và làm một con người sáng sủa hơn. Và cuối cùng, nếu ông không phiền tôi phỉ báng các bạn của ông, những người bạn uống rượu cấp cao. Súng của mày có bắn được không? Có vẻ là được. Có vẻ rằng phần bên trong của khẩu súng may mắn này vẫn chưa được kiểm tra. Bắn kém là lỗi của tôi. Này, để tôi giúp anh bạn. Một cái chết nhân từ, tôi sẽ để lại cho lũ sói và thần lằn xử lý. Tạm biệt.